Đây các bạn, đây là một cái hồ điệp mình đã trồng với phương pháp thủy canh được khoảng 9 ngày. Thì như mấy bạn cũng thấy, hai chiếc rễ non ở trên đây nó đã lú ra. Thì để mình lấy ra luôn cho mấy bạn xem ha. Đây, hai chiếc rễ non nó đã lú ra được khoảng nhiêu đây, được khoảng nửa cm ha. Và cái rễ ở phía dưới đây thì bạn nhìn mấy bạn cũng thấy rồi, cái chỗ khúc dưới đây nè, từ đầu ngón tay mình xuống dưới đây là cái rễ nó mới lú ra thêm ha. Tại vì do mình chỉ mới trồng được khoảng 9 ngày thôi nên thời rễ nó lú ít. Và hai cái rễ cũ bên đây nó vẫn luôn xanh tốt, không hề có cái hiện tượng nào bị thối hết. Những cái chấm đen này là nó có sẵn lúc mình tách cái giá hệ nó ra để mình trồng, chứ không phải là do mình do nó bị thối. Các bạn thấy cái đầu nó là xanh lè luôn, đang lú là da nè, thì các bạn cũng biết rồi ha. Thì bạn trồng thủy canh thì bạn không thể nào mà bón phân theo cái cách bón phân bình thường được, các bạn phải có những cách bón phân khác nhau. Thì từ lúc trồng đến hôm nay thì của mình trồng là được đúng 9 ngày. Mình áp dụng cái phương pháp bón phân như thế nào để cho cây lan của mình nó được xanh tốt, lá thì luôn cứng cáp, rễ thì lú ra. Thì hôm nay cô giáo Thực mình sẽ chia sẻ cho các bạn hai cái phương pháp bón phân cho cây lan hồ điệp trồng thủy canh ha. Đây các bạn, đây là một cây lan hồ điệp mà mình đã giới thiệu cho các bạn trong những video lần trước. Một cây lan hồ điệp mà mình rất thích, một cây mẹ và có hai cây con. Thì cũng như mấy bạn cũng biết, thì để chăm sóc những cái lan hồ điệp luôn khỏe mạnh, đây là những cái con nha các bạn, luôn khỏe mạnh và có bộ lá luôn xanh tốt, và những chiếc lá sau luôn mập và to hơn những chiếc lá trước, lá đầu. Thì đó là một điều rất là tuyệt vời cho những ai yêu dòng hoa lan, đặc biệt là dòng lan hồ điệp ha. Thì cũng như hôm bữa mình cũng có chia sẻ cho mấy bạn một cái phương pháp trồng lan hồ điệp thủy canh. Cái phương pháp này nó có cái ưu điểm là chúng ta không tốn quá nhiều công chăm sóc. Chúng ta có thể để trong những cái bàn làm việc như thế này và có thể ngắm bộ rễ của nó mỗi ngày, không tốn thời gian phải tưới và không làm dơ cái chỗ làm việc của chúng ta. Mỗi tuần thì chúng ta sẽ thay nước cho nó một lần. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà để bón phân cho cây lan hồ điệp trồng thủy canh này. Thì trước tiên mình sẽ lấy nó ra cho các bạn xem thử. Cây này là hôm bữa mình cũng có làm cái video ngắn chia sẻ cho mấy bạn rồi. Mình trồng được đúng tới hôm nay đúng 9 ngày luôn, đúng 9 ngày ha. Thì đây mấy bạn thấy chiếc lá của nó rất là khỏe mạnh, cứng cáp, không hề mềm tí nào ha, và luôn căng bóng vì nó luôn được cung cấp đủ nước. Và đây các bạn nhìn thật kỹ ha, từ cái ngất này, ngất đây các bạn, ngay cái đầu móng tay của mình là từ lúc mình trồng nó mới lú ra được tới đây là được khoảng 1 cm. Thì bạn nhìn mấy bạn cũng thấy rồi ha, cái này là lúc trước mình lộn nè đó. Thì cái này là cái rễ non nó mới lú ra 9 ngày mà nó đã ra được như đây rồi. Thì bạn thấy là nó cũng phát triển rất là tốt đúng không? Của nó vẫn vậy. Đây, các bạn thấy hai cái rễ của nó không? Hai cái rễ nhú của nó ra nè. Thì đối với cách trồng lan hồ điệp thủy canh thì các bạn không thể nào bón phân như bón phân cho đó, giống như những cái cây hồ điệp trồng trong chậu. Tại vì hồ điệp trồng trong chậu á, thì 5 đến 7 ngày thì các bạn xịt phân một lần, và những ngày tiếp theo thì các bạn xịt nước. Thì cái phần lượng nước mà những ngày tiếp theo đó nó sẽ rửa trôi bớt một lượng phân nào đó còn dư động trong những cái giá thể. Vậy thì mấy bạn bón phân cho cây lan hồ điệp mà trồng thủy canh như thế này thì bón như thế nào? Chúng ta không thể nào lấy cái lượng phân thuốc mà bón cho cây lan này chúng ta chế vô đây thì không thể nào
lạnh như vậy được. Tại vì mình bón cho cây lan này á là khoảng 5 đến 7 ngày mình bón một lần. Mà khi mà mình chế ở đây thì cây lan cho khi mà mấy bạn trồng thủy canh như thế này á, nó sẽ lúc nào nó cũng sẽ hút những cái phân đó, nó dẫn đến cái sự là dư cái lượng phân bón, nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng là bị thối cái rễ lan và dẫn đến cây lan của chúng ta bị chết. Vậy thì mình bón vậy thì chúng ta bón như thế nào để giúp cho cây lan trồng thủy canh vừa xanh tốt và luôn cứng cáp mà tiện nhất, không mất quá nhiều công chăm sóc? Thì chúng ta có hai cái cách bón ha. Cách thứ nhất là mấy bạn vẫn lấy cái lượng nước mà tưới mấy bạn pha ra, mấy bạn tưới lan trong chậu này bình thường á, mấy bạn chế mỗi lần 2 nước, mấy bạn chế vô đây giống như của mình, chế khoảng 1/4 ha, 1/4 của cái cốc đây nè, đó, chế vào 1/4 của cái cốc này và chúng ta để như thế này khoảng 2 tiếng. Thì chúng ta hãy chế bỏ cái lượng nước đó ra, bỏ cái lượng nước mà phân này đó ra ha. Chúng ta không thể nào để từ ngày này qua ngày khác được nha các bạn. Để như thế thì bảo đảm mấy bạn những cái rễ này nó sẽ bị thối ngay lập tức. Khoảng 2 tiếng thì các bạn sẽ đổ ra và thay vào nước sạch bình thường. Thì cách thứ nhất này á thì nó hơi mất thời gian tí xíu, là mấy bạn phải thay nước khoảng 2 tiếng đến 3 tiếng sau khi cho cây lan nó đã hút được nhiều cái chất dinh dưỡng. Và một cái cách đơn giản hơn và tiện dụng hơn mà mình đã áp dụng, đó là pha thật là loãng cái lượng nước tưới của những cái chậu này nè. Mình lấy ví dụ như mấy bạn pha ra 1 lít nước để tưới cho cây lan này. Khi mấy bạn cho vào cái cốc trồng thủy tinh thì mấy bạn nhắm chừng, ví dụ như mấy bạn cho như đây nước là 1/4 của cái cốc này, thì bạn cứ nhắm chừng cái lượng nước mà phân bón cho cây lan trong 1 lít bón cho cây lan bình thường thì các bạn chỉ lấy 1 phần và cho thêm 4 phần nước bình thường là sẽ được 5 phần. Ví dụ như 10 ml nước phân để bón cho cây lan cho những chậu lan bình thường ha, thì bạn cho thêm 40 ml nước lọc bình thường để cho vào trong cái cốc của mình. Thì với cách đó thì cái lượng phân nó sẽ được loãng ra tối đa. Mấy bạn có thể cho 4 phần hoặc là 5 phần cũng vẫn được nha. Thì với cái cách đó thì mình đã áp dụng nay được đúng 9 ngày và cây lan của mình, rễ lan của mình không hề bị thối và đang phát triển rất tốt. 7 ngày mình thay nước 1 lần. Cái này là từ lúc mình trồng tới giờ mình mới thay nước 1 lần thôi. Hai cái nước bón phân đó luôn á, mới thay nước 1 lần thôi. Thì các bạn thấy cái rễ hồi nãy mình có đưa cho các bạn xem rồi, hai cái rễ con ở trong này nè đang phát triển rất là tốt. Tại vì nó luôn được giữ ẩm là cái nhất. Cái hai là cái rễ ở dưới đây nó luôn được hút nước và hút một lượng phân thích hợp vừa đủ, giúp cho cái lá lan luôn xanh tốt, không hề bị nhăn hay có hiện tượng bị thối bị gì hết. Đó là một điều rất tuyệt vời khi chúng ta để trong những cái bàn làm việc như thế này, không cần phải tốn công chăm sóc quá nhiều. Rồi thì cuộc sống thực mình cũng chia sẻ một tí xíu cái gọi là cái kinh nghiệm mà mình đã áp dụng cho cây lan của mình và nó đã thành công. Thì nếu bạn thấy hay và hợp lý hoặc là có nghi vấn nào đó thì mấy bạn hãy cứ comment phía bên dưới video, mình sẽ giải đáp cái thắc mắc đó cho mấy bạn. Hoặc là mấy bạn còn nghi vấn nữa thì bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ mình. Cái thứ nhất là ủng hộ mình để làm động lực. Cái hai nữa là khi mà khoảng 1 tháng nữa hay là chừng nào mà cái cây lan này của mình á nó phát triển tốt hơn, những cái rễ ở trên đây, những cái rễ non ở trên đây nó ra dài hơn, hay là nó phát triển không tốt như thế nào đó thì mình cũng sẽ làm một cái video ngắn chia sẻ lại cho các bạn để cho các bạn tham khảo ha. Rồi, cuộc sống thực mình xin kết thúc video tại đây. Rất cảm ơn mấy bạn đã theo dõi và ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Chào tạm biệt các bạn.